Máy này giao công ty dốc ram mà chúng mình dơ á, 30 mấy cái. Cancom cái kiểu gì đó với thằng Gì? mấy cái nhận bạn em đi ra đó. Cái gì bán Đi tùm lum chứ. Xong. Đây là đồ phí. Xong rồi các bạn bỏ đồ phí. Sau này có cái lỗ. Cái dây hàng các bạn thấy. Nghe là giao bên này 15 cái máy nha các bạn. Ai cũng chọn mấy cô hết. Ok, rất ngon.